Thấy gì từ hành động cạo chọc đầu của vợ đề cao? Trước hành động táo bạo của Lâm Minh, một số ý kiến cho rằng fashionista đang muốn tìm kiếm một khởi đầu mới. Ngày 27 tháng 5, cộng đồng mạng không khỏi bất ngờ trước hình ảnh hoàn toàn mới của người mẫu ảnh Lâm Minh. Thay cho mái tóc đen dài quen thuộc, cô xuất hiện với kiểu đầu chọc cá tính, đánh dấu bước ngoặt trong phong cách của người đẹp. Sự thay đổi táo bạo này của Lâm Minh diễn ra sau ồn ào liên quan đến bạo lực gia đình xảy ra ở gia đình cô. Trước đó, đêm ngày 24 tháng 5, người mẫu tố cáo chồng mình, Đề Cao, và mẹ chồng có hành vi bạo lực với cô. Đến ngày 26 tháng 5, Đề Cao thừa nhận lỗi lầm này. Đối với người hâm mộ, việc Lâm Minh cạo chọc đầu lại càng gây sốc bởi người mẫu vốn cẩn thận trong việc thay đổi kiểu tóc và từng để Đề Cao đưa ra quyết định cuối cùng. Cụ thể, trong một video được đăng tải vào tháng 4, 2023, khi được tư vấn nhuộm tóc đỏ tại salon, Lâm Minh đã gọi điện hỏi ý kiến Đề Cao. Bởi chồng không đồng ý, cô cũng từ chối thay đổi màu tóc. Sự việc làm dấy lên cuộc bàn luận trên mạng xã hội. Một số ý kiến cho rằng vợ Đề Cao đang gặp bất ổn về tâm lý. Họ gửi lời động viên và mong cô sớm vượt qua khủng hoảng. Nhưng xét ở khía cạnh khác, quyết định cạo chọc của Lâm Minh được xem như cách buông bỏ những cảm xúc tiêu cực, đồng thời đánh dấu những khởi đầu mới mạnh mẽ và đầy bản lĩnh hơn. Rũ bỏ cảm xúc, trong một bài viết trên trang Day Digital, nhà tâm lý trị liệu Rebecca Newman cho biết những thay đổi đột ngột về ngoại hình như cắt tóc thường là cách con người tìm kiếm sự giải thoát tức thì khỏi những cảm xúc tiêu cực. Đặc biệt, sau khi kết thúc một mối quan hệ, việc từ bỏ mái tóc dài có thể được xem như hành động rũ bỏ những ràng buộc về mặt cảm xúc. Việc chăm sóc mái tóc dài đòi hỏi nhiều công sức, thời gian và kiên nhẫn. Khi từ bỏ điều đó, chúng ta cũng đang buông bỏ những gánh nặng tinh thần từ mối quan hệ cũ, Newman giải thích. Katie Liang Puizan, nhân viên công tác xã hội lâm sàng tại Hồng Kông, Trung Quốc, chia sẻ trên SCMP rằng những thay đổi lớn về kiểu tóc thường diễn ra khi chúng ta mong muốn có những thay đổi trong cuộc sống hoặc đang trải qua những sự kiện quan trọng như chia tay, kết thúc dự án, mất người thân hay chuẩn bị cho một chuyến đi mới. Tháng 2 năm 2007, Britney Spears gây chấn động khi tự tay cạo chọc đầu mình trong một tiệm salon. Hành động này, dù bị truyền thông soi mói, lại là cách Britney giải phóng bản thân khỏi nỗi đau tinh thần, tự vực dậy trong cuộc sống đầy áp lực. Điện ảnh cũng không ít lần khắc họa những nhân vật nữ tìm đến kéo và dao cạo như một cách giải tỏa tâm lý. Sarah Tobias trong The Accused cắt tóc sau khi bị cưỡng hiếp, Deb trong Empire Records cạo chọc đầu sau khi tự tử bất thành, hay Hannah Horvath trong Girl cắt tóc vì những khủng hoảng tâm lý. Tấm gương phản chiếu tâm hồn. Nhà tâm lý trị liệu Newman nhấn mạnh rằng việc thay đổi ngoại hình chỉ là một biện pháp tạm thời, nỗi đau không thể biến mất chỉ bằng một cú cắt kéo. Để thực sự vượt qua những khó khăn, chúng ta cần đối diện và xử lý những cảm xúc bên trong, cô nói. Theo Katie Liang Puizan, nếu bạn cảm thấy việc thay đổi tóc trở thành một nỗi ám ảnh hoặc nếu nó đi kèm với những thay đổi tiêu cực trong tâm trạng và hành vi, hãy cân nhắc tìm kiếm sự giúp đỡ từ các chuyên gia tâm lý. Về quyết định thay đổi kiểu tóc, Newman lưu ý mọi người cần nhìn nhận động cơ của bản thân. Đó có phải là một quyết định đến từ sự tự tin hay từ nỗi sợ hãi, hay chỉ là lựa chọn thay đổi bề ngoài để che đậy những vấn đề nội tâm. Chuyên gia tạo mẫu tóc Siobhan Benson, chủ tiệm làm tóc Woodloose, New York, Mỹ, cũng khuyên khách hàng nên chờ đến khi tâm trạng ổn định trước khi đưa ra quyết định cắt tóc. Bởi lẽ, mái tóc không chỉ là một phần của ngoại hình mà còn gắn liền với cảm xúc và bản sắc cá nhân.